thời đại 4.0 rồi anh em ơi. Với nhu cầu mà anh em có thể hoàn nối những cái vật linh tinh nhà đó, anh em mình có thể gọi là thuê thợ đúng không anh em? Thuê thợ thì đặc biệt giá cực kỳ cao rồi. Anh em có thể đầu tư với cái dòng máy MI 200 này. Con này á thì hôm nay TikTok trợ giá cho anh em luôn, giá cực kỳ rẻ nha. Đặc biệt không phải giá nó rẻ đâu anh em, mà đi kèm luôn cho anh em là một cái hàng điện tử nữa nè. Thêm vào đó luôn là free ship cho anh em sử dụng, giá cực kỳ hời. Anh em có thể lựa chọn gì nữa anh em, kích ngay bên tay trái cho Hoàng để mình có thể lựa chọn một cái dòng máy MI 200 chuyên cho anh em qua 205 nguyên một ngày thoải mái vô tư nha.